Ta lệnh cho con lập tức giao xác của Khổng Tử ra đây. Con không thể rời xa Khổng Tử, con dám cãi lệnh ta? Từ ngày gia nhập Thiên Hạ Hội đến nay chưa bao giờ Bộ Kinh Vân dám trái ý của Hùng bá. Hôm nay trước ngày quyết chiến sinh tử của bản môn đột nhiên hắn ta dám cãi lại khiến Hùng bá không khỏi lo lắng. Nhìn thấy cảnh sư đồ ủy mị vì tính mắt Hùng bá nộ lửa xung thiên. Bất ngờ có người chạy tới, người này chính là Tần Sương. Xin sư tôn dẫn cơn thịnh nộ, cuộc chiến ngày mai liên quan tới tồn vong của Thiên Hạ Hội. Nếu lúc này phế truất sư đệ sẽ làm hại sĩ khí Tam Đường, điều này chỉ có lợi cho địch mà thôi. Vân sư đệ trọng tội có dung, nhưng xin sư phụ lấy đại cục làm trọng, xin để sau này hãy xử trí. Người của hai đường tuy đã dàn cơn thịnh nộ nhưng không khí vẫn rất căng thẳng. Từ đằng xa có người theo dõi tình hình diễn biến, đó chính là Đoạn Lãng. Lần này y tới đây là để bày ra sự rạn nứt của Tam Đường. Hê hê, Thiên Hạ Hội tàn cuộc khổ sở, cuộc tranh bá ngày mai bọn ta thắng chắc. Lại nói về kiếm thánh lúc này cắt tóc biến thành vô số đoàn kiếm tấn công vô danh, nhưng giữa chừng các ngọn kiếm vô lực rơi xuống là tả, sau đó mềm nhũn ra biến trở lại thành tóc bạc bay đầy ra đất. Kiếm thánh nhìn thấy điều này thì không khỏi kinh hãi, tiếp đó điều kỳ lạ lại xảy đến, các sợi tóc xếp thành vòng cung xung quanh vô danh. Ở bên ngoài hai thanh kiếm vẫn tự động rung lên bần bật. Tại sao lại như vậy? Hai vị đạo trưởng xin đừng tới gần Hàn Xá, tiểu huynh đệ chúng tôi chỉ muốn lấy lại kiếm của mình thôi mà. Sư huynh nhìn kìa, kiếm của huynh đệ ta cứ rung mãi không ngừng, hơn nữa còn như một người liên tục khấu đầu lại về phía trước. Nghe vậy kiếm thánh liền tung kiếm khí mở cửa chính ra, cửa chính mở ra quả thật ở bên ngoài hai thanh kiếm rung lên liên tục như đang khấu đầu, cắm ở chính giữa là anh hùng kiếm. Nhìn cảnh tượng này kiếm thánh vẻ mặt thất thần. Sư đệ người bên trong hình như là kiếm thánh, chợt có hai viên ngói rơi xuống, kiếm thần tiện thì kéo họ ra xa tránh gây phiền nhiễu hai cao nhân. Hai vị đạo trưởng cẩn thận, kiếm thánh tận mắt nhìn thấy cảnh tượng khác thường bên ngoài, trên mặt lộ vẻ kinh ngạc. Vô Danh, không lẽ ngươi đã đạt tới cảnh giới thiên kiếm rồi sao? Vô Danh không trả lời, như vậy là đã ngầm thừa nhận. Có lời rằng trước mặt thiên kiếm vạn kiếm cúi đầu quả nhiên là thật. Lão phu tuy nhân kiến hợp nhất, nhưng trước sau vẫn chỉ là một thanh kiếm tầm thường trước mặt thiên kiếm, phải thần phục thất sắc. Ha ha, ợt không ngờ trong những tháng ngày còn hơi thở này ta vẫn còn may mắn chiêm ngưỡng thần thái của thiên kiếm, xem ra ông trời đã không đối xử tệ với ta. Mừng vui chưa ngớt thì một cảm giác hụt hẫng dâng tràn. Ông ta lúc này đã rõ nếu Vô Danh là thiên kiếm thì cả đời này ông ta cũng không thể đánh bại được Vô Danh. Kiếm thánh ông đi, không lẽ người không sợ ta sẽ hạ Hùng bá sao? Khi nãy tôi cảm thấy khí của ông đã suy nhược, nếu còn lạm dụng khí chất thì sẽ ắt tận làm sao mà hạ được Hùng bá. Vô Danh phán một câu trúng đích, kiếm thánh tự cảm thấy thân thể suy yếu, đại hạn của ông ta đã tới gần. Lần này đi thật chẳng khác gì là đi tìm cái chết, xin ông hãy cân nhắc thận trọng. Kiếm thánh cầm bình rượu để trên bàn rót đầy ly, hành động này của kiếm thánh khiến Vô Danh phải chau mày. Bằng mọi giá trận chiến ngày mai phải diễn ra, nhưng để kính thiên kiếm tàn kiếm lão phu đây hôm nay phá lệ, xin cạn một ly. Kiếm thánh nâng ly một hơi uống cạn, Vô Danh thần sắc ảm đạm lộ ra vẻ tiếc nuối vô hạn. Kiếm thánh hãy bảo trọng, đa tạ. Ngày quyết chiến, tinh anh các phái đã ngồi đầy trên võ đường, cuộc nổi loạn tối qua nhanh chóng lắng xuống, quả không hổ danh là thiên hạ đệ nhất bang. Người của các đường đã tập hợp chỉnh tề, tổ chức cực kỳ chặt chẽ, sẵn sàng chờ lệnh của Tần Sương. Ai nấy cũng thần khí sung mãn, cứ như là tối qua chẳng hề xảy ra chuyện gì. Ồ, tới giờ này mà vẫn chưa thấy phong vân, không lẽ đúng như lời đồn họ bị kiếm thánh hạ độc thủ rồi? Sư đệ, ta thấy có khả năng đây là kế hoạch khiển tướng của Hùng bá. Vô Song Thành đến. Người đi đầu là Hộ Thành Pháp Sư Thích Võ Môn, sau lưng là Độc Cô Minh trụ cột còn lại của Vô Song Thành. Nhưng sao chỉ có ba người này, còn kiếm thánh đâu sao không thấy? Chưa thấy kiếm thánh xuất hiện nên người trong Thiên Hạ Hội đều lăm năm nhìn vào Đoạn Lãng. Đoạn Lãng chẳng hề tỏ ra sợ sệt, bởi trước trận chiến Thiên Hạ Hội sẽ chẳng làm được gì anh ta. Mau đi mời hai vị Phong Vân đường chủ ra đây mau lên. Tay Tần Sương này vợ mới mất mà vẫn trơ trơ như không ngờ hắn chịu đựng giỏi thế thảo nào, trước giờ Hùng bá toàn ủy thác trọng trách cho hắn. Thời gian đã tới, xin mời Phi Vân đường chủ ra võ đường, xin hãy lấy Thiên Hạ Hội làm trọng. Đừng nhiều lời, cút đi. Lời quát vừa dứt, Bộ Kinh Vân đánh văng đỉnh đồng xuyên qua vách, giết chết ngay tên thủ hạ đưa tin. Hai kẻ đi cùng cũng bị bức ngã, ngước mặt nhìn lên đã thấy Bộ Kinh Vân từ trong đường bước ra, trên tay ôm xác của Khổng Tử. Chúng ta đi tìm nơi thanh tịnh, không cho bất cứ ai quấy rầy. Nhìn thấy Bộ Kinh Vân bước ra, hai tên thủ hạ còn lại vội vàng bỏ chạy. Một bóng người bước đi hướng về Thiên Hạ Hội, bước chân chậm chạp, vẻ mặt trắng dã mệt mỏi, người đó chính là kiếm thánh. Bỗng từ đằng xa một chiếc xe ngựa lao nhanh tới, dưới mặt đường máu từ trên xe chảy xuống thành hàng. Chiếc xe lao vút qua kiếm thánh,
bỗng trên mặt của Kiếm Thánh có biểu hiện khó tả, bồng bềnh. Ông ta giật mình quay lại nhìn theo chiếc xe ngựa đã chạy xa. Chiếc xe ngựa đang lao nhanh, đột nhiên có hai người đi qua đường làm con ngựa giật mình. Do đổi hướng gấp chiếc xe bị lật, một tiếng hét thất thanh trong xe vang lên, bên trong xe văng ra một người phụ nữ. Người phụ nữ ngước mặt nhìn lên thì thấy một đôi phu phụ có mang vũ khí. Cô ta đang bị thương, vẻ mặt đầy hoảng loạn. Thì ra hai người này là vợ chồng Long Tụ. Mặt trời đứng bóng giờ ngọ đã đến, Hùng Bá cũng đã giá lâm, thần sắc lẩm lẩm. Giờ quyết đấu đã đến sao vẫn chưa thấy bóng dáng Kiếm Thánh đâu cả. Mọi người bắt đầu xì xầm bàn tán. Hùng Bá ngược lại tỏ ra vô cùng điềm tĩnh, bởi ông ta biết rằng nếu nóng vội có khả năng trúng kế nhiễu địch của đối thủ. Không biết bá phụ có gặp bất trắc gì không? Yên tâm đi, Kiếm Thánh võ nghệ cái thế vô song sẽ không có chuyện gì đâu. Hê, dù có biến cố ta cũng còn một cơ hội cuối cùng. Từ khi ra khỏi động Lăng Vân, Đoạn Lãng cứ mang theo kè kè chiếc hộp này, không lẽ bên trong có bảo vật gì đó? Nhìn thấy hành động bí hiểm của Đoạn Lãng, Độc Cô Minh không khỏi thắc mắc. Nhiếp Đường chủ bỏ đi đâu không rõ, nhưng trong tầm thất có một bức thư gửi cho tổng đường chủ. Đại sư huynh, đại tẩu đã xả thân tương cứu, làm Phong đệ cắn đứt khôn cùng, cũng không còn mặt mũi đi gặp đại sư huynh. Hơn nữa nhị sư huynh đã coi Phong đệ là tử địch, xung đột xảy ra sẽ làm bổn bang rối loạn phân liệt. Đệ cảm thấy lúc này khó lòng ở lại Thiên Hà hội, chỉ có cách bỏ đi, mong đại sư huynh hãy bảo trọng. Tần Sương xem qua nét mặt không đổi, cuộc thảm biến tối qua đã để lại dấu ấn quá sâu trong lòng anh. Lúc này bên ngoài Thiên Hà hội Kiếm Thánh đã đến. Kiếm Thánh bước từng bước rất nặng nhọc, bỗng ông ta dừng lại không bước thêm nữa, mồ hôi nhễ nhại, sắc mặt rất xấu. Bộ Kinh Vân lúc này bế xác Khổng Tử đến cổng của Thiên Hà hội thì tên gác cổng liền lớn giọng: Bang chủ có lệnh trước khi cuộc quyết đấu chấm dứt không ai được phép rời khỏi đây. Nhưng đối với Bộ Kinh Vân lúc này không ai có thể ra lệnh được cho anh ta. Bộ Kinh Vân liền xuất cước đạp văng tên gác cổng đi. Bầu trời phía trên Thiên Hà hội mây đen vần vũ kéo tới, cả bầu trời trở nên tối sầm. Con đường lên Thiên Hà hội trước mặt Kiếm Thánh trở nên bồng bềnh uốn lượn như một tấm lụa bay trong gió. Thế bất khả khứ tận, phàm sự quá tận duyên phận ắt sớm tận. Tận, không, lão phu không thể chết như thế này, ta phải cố gắng ngượng cho tới khi đánh bại được Hùng Bá. Ta muốn mọi người thưởng lãm kiếm nghệ kinh thế hái tục của ta phải cố cầm cự, phải chiến đấu. Cả đời ta khi chưa thể luyện thành kiếm thức thứ 23, nhưng uy lực của kiếm thức thứ 22 cũng đủ để kinh khiếp quần hùng, được vạn thế xưng tụng. Lúc này trời đất mây mù giăng kín, phong vân biến sắc, chỉ còn lại một màu đen ảm đạm, giống như là một kẻ sắp tàn lụi như Kiếm Thánh, nhìn khắp cũng chẳng còn tìm thấy đâu ra một tia sáng nào nữa. Bộ Kinh Vân đã phá cửa xông ra khỏi Thiên Hà hội, lần ra đi này của anh ta sẽ khác với những lần trước bước chân ra đi không hẹn ngày về, bởi anh ta không còn có lý do nào để trở về nữa. Nhìn thấy khí trời không tốt, Hùng Bá bước lên đài nói: Các vị, giờ ngọ đã qua, Kiếm Thánh vẫn chưa tới, và lại sắc trời không được tốt, lão phu kiến nghị tạm gác lại việc quyết chiến, tạm thời các vị hãy cứ đi nghỉ. Sư tôn Kiếm Thánh khiếp sợ thần oai của bang ta nên không dám quyết chiến. Vô Song Thành chưa đánh đã bại, theo lẽ thường thắng làm vua thua làm giặc, xin tôn sư lập tức hạ lệnh lùng bắt phản đồ Đoạn Lãng. Tần Sương tiếp lời Hùng Bá đòi truy bắt phản đồ khiến Đoạn Lãng vô cùng hoang mang. Ta phải cố cầm cự, ta phải chiến đấu. Ý niệm của Kiếm Thánh dẫn động, trước mặt ông ta phát ra một luồng sáng, kiếm ý bá đạo khiến các bậc đá bị chém nát, kiếm kình phóng vút lên xé toạc làn mây làm ánh sáng mặt trời xuyên qua. Tiếng ầm vang trời, một đạo hào quang xuyên thấu tận mây xuống thẳng võ trường khiến ai nấy có mặt đều thất kinh. Định thần nhìn lại, Kiếm Thánh đã đứng sừng sững trước mặt. Sự xuất hiện bất ngờ của Kiếm Thánh khiến toàn bộ người trong võ trường đều tròn mắt kinh ngạc. Kiếm Thánh thần thái tĩnh tại khác hẳn với diện mạo bi thương khi nãy. Trông thấy Kiếm Thánh còn uy nghi hơn ngày hôm trước, Hùng Bá cũng cảm thấy ớn lạnh. Cảm phiền các vị đợi lâu, Hùng Bá ra tay đi. Kiếm Thánh vừa nói xong phóng ra kiếm khí xé dọc một đường dài dưới chân. Sau đó Kiếm Thánh từ từ bước lên võ đài, cờ xí hai bên bỗng chốc bị kình khí vô hình chém gãy đứt hết. Nơi nào ông đi qua đều như có một lưỡi dao sắc nhọn vô hình quét qua. Chưa giao đấu nhưng Hùng Bá đã bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh sợ. Bộ Kinh Vân đang ra khỏi Thiên Hà hội thì bất ngờ nhìn thấy một người. Kiếm Thánh, thiên kiếm đại diện cho sự ôn hòa, sức sống rào rạt, kiếm thức 23 đại diện cho cái chết và sự hủy diệt. Cả Vô Danh nhiều năm suy ngẫm cũng không thể lĩnh ngộ được kiến thức thứ 23, uy lực của nó rốt cuộc đạt tới mức nào, là ma hay là đạo. Lại nói về vợ chồng Long Tụ bắt gặp người phụ nữ bị thương trên đường. Đừng sợ, chúng tôi không có ác ý, các người là ai? Người phụ nữ cất giọng yếu ớt do đã mất máu quá nhiều. Tôi không chịu đựng nổi nữa rồi, nhưng còn con tôi sắp sinh, hãy cứu con tôi. Đừng nói nhiều nữa, hãy nghỉ ngơi một lát đi, việc liên quan đến tính mạng không thể làm ẩu.
Con ngựa bị gãy chân tỏ ra hoảng loạn, Long Tụ liền một kiếm kết liễu nó. Người phụ nữ biết mình khó qua khỏi liền rút chùy thủ bị găm trên người định đâm vào bụng mình. Không kịp nữa rồi, hành động này khiến Phụng Vũ vô cùng hoảng hốt, liền lấy tay ngăn lại. Cô làm gì vậy? Tôi muốn lấy đứa bé ra, xin hãy chăm sóc con tôi. Lời nói chưa dứt thì người phụ nữ lên cơn nấc nghẹn, sự việc xảy ra quá đột ngột khiến Phụng Vũ sững sờ. Phụng Vũ đang do dự có nên lấy đứa bé ra hay không thì một hòn đá từ đâu ném tới trúng tay đang cầm chùy thủ của cô ta. A Di Đà Phật, nhị vị ra tay quá tàn độc. Người ra tay là một vị hòa thượng, vừa nói ông ta vừa bước tới. Phụng, muội mặc kệ ông ta, ra tay mau đi. Hòa thượng kia đừng can thiệp vào chuyện người khác, một thai phụ mà các vị cũng không tha, thử hỏi liêm sỉ để ở đâu. Từ trong tay Long Tụ bật ra một thanh kiếm, để coi bản lĩnh người cỡ nào mà dám xen vào chuyện của Long Phụng bọn ta. Trên võ trường một kiếm thánh thoát ẩn thoát hiện, đồng thời bên ngoài Thiên Hạ Hội Bộ Kinh Vân đang muốn đi khỏi thì thấp thoáng nhìn thấy kiếm thánh. Kiếm thánh bồng bềnh di chuyển về hướng của Hùng Bá, kiếm khí cắt thịt tỏa ra như nhuyễn kiếm vần vũ, cờ xí rách tơi tả, hiện trường hỗn loạn nhưng chẳng thấy Hùng Bá phản ứng gì cả. Sau lưng Hùng Bá bọn cao thủ ùn ùn lao ra, người của hai bên cùng ào tới, rõ ràng là có chuẩn bị trước. Giờ đấu đã qua, vô song thành không chiến mà bại, không còn đủ tư cách giao đấu với trưởng môn của bọn ta. Kiếm thánh làm như không nghe thấy, vẫn từ từ tiến về phía trước, bỗng đâu từ trên người kiếm thánh tỏa ra luồng lân quang. Ô, ông la! Vừa đến gần những người này bỗng có nhận ra có sự dị biến, máu huyết của đám người xung quanh như bị đông lại khiến bọn họ bất động. Sao lại như thế này? Tại sao không thể cử động được? Mọi thứ trong võ trường như bị đóng băng, cái chết bỗng đổ ập xuống, mọi sinh mạng đều đang trực diện với thần chết. Thần chết lúc này chính là kiếm thánh. Kiếm thánh xuyên qua đám đông dày đặc, nơi ông ta đi qua, sự sống phút chốc tàn lụi nhanh đến mức không ai kịp rên la. Cảnh tượng chỉ là một màu chết chóc, đối thủ tới gần mà Hùng Bá chẳng có cách gì chống đỡ, dù có muốn ra tay cơ thể cũng bất động. Uy lực mà kiếm thánh đánh ra thật không ai dám tin, chiêu này đã đạt tới mức siêu phàm, nhưng đó là sự thật. Kiếm thánh đã đem cái chết ụp xuống đầu mọi người. Kiến thức thứ 23, một khi xuất ra thì sẽ tước đoạt tất cả mọi quyền lợi sinh tồn. Lão thất phu! Nhìn thấy Tử Địch Bộ Kinh Vân liền thét lớn, nhưng kiếm thánh lúc này lại không có động tĩnh gì, chỉ có đôi mắt mở to trừng trừng nhìn lên phía Thiên Hạ Hội. Muội nằm đây một lát, đợi ta đi dọn đường. Nhìn thấy kiếm thánh cản đường, Bộ Kinh Vân liền đặt Khổng Tử xuống. Chịu chết đi! Bộ Kinh Vân lao về hướng kiếm thánh tung trưởng đánh tới. Lúc này trong võ trường một kiếm thánh khác đang tiến tới phía Hùng Bá, sát chiêu từ từ tiến tới trước mặt. Hùng Bá chỉ còn biết chờ chết. Không, mạng của lão phu chỉ chết vì phong vân, lời của Ni Bồ Tát không thể nào sai được. Cùng một thời khắc, hai sự việc đồng thời diễn ra. Trên võ trường Hùng Bá đã trúng chiêu của kiếm thánh, còn dưới núi kiếm thánh cũng trúng trọng trường của Bộ Kinh Vân. Chiêu thức của Bài Vân Trường tung ra như bài sơn đảo hải, nhưng kiếm thánh lại không có bất cứ phản ứng phản kháng nào. Trường thế đẩy văng kiếm thánh bay đi như một chiếc lá khô. Bộ Kinh Vân lúc này mới phát giác, ông ta đã chết từ trước rồi. Kiếm thánh đang thắng thế, chiêu xuất ra sắp đạt được mục đích thì bỗng đâu mọi sự vật dường như đã vận động trở lại. Đã cử động lại được rồi. Nhưng sự cử động này không mang lại niềm vui cho tất cả mọi người. Ở những nơi kiếm thánh đi qua giờ nhìn lại thật là hãi hùng, xác người la liệt, máu thịt văng tung tóe. Hùng Bá đã cảm nhận được nỗi đau từ vết thương mà kiếm thánh đả thương. Hùng Bá nhìn thấy cảnh tượng đó thì không khỏi kinh hãi. Vừa cử động được, Hùng Bá liền ra tay nhằm cứu vãn tình thế. Chỉ của Hùng Bá vừa xuất ra thì như đánh vào không khí, mà kiếm chỉ của kiếm thánh cũng tương tự. Ta chết không cam tâm! Kiếm thánh vừa nói xong thì thân hình xuyên qua Hùng Bá, có một ánh sáng chói mắt lóe lên rồi vụt tắt. Trong phút chốc, từng luồng khói xanh bốc lên từ chỗ vết thương của Hùng Bá, bao phủ võ trường. Vết thương không nhẹ, Hùng Bá liền điểm huyệt đạo cầm máu. Trong làn khói bay đi vẫn còn lưu lại tiếng của kiếm thánh. Ta chết không cam tâm! Sao kiếm thánh lại đột nhiên biến mất rồi? Không hay rồi, chúng ta mau chạy khỏi đây. Ba người nhắm định trước, nếu có bất trắc thì tự động triệt thoái. Bắt chúng lại! Những người vừa bị kiếm thánh làm cho mê man bây giờ nghe tiếng hét của Hùng Bá thì lập tức định thần đuổi theo đám người Độc Cô Minh. Lệnh của Hùng Bá phát ra, những người còn sức chiến đấu lập tức lao lên chặn đường. Muốn cản đường của bổn thiếu gia đâu có dễ. Chiếc hộp bị đập vỡ ra, bên trong là linh vật đã mất tích 12 năm nay, đó chính là Hỏa Lân kiếm. Mặt khác, Thích Võ Tôn cũng bị mấy tay trưởng môn vây đánh, thì ra các trưởng môn được mời tới lần này đều có quan hệ với Thiên Hà Hội, gặp chuyện ắt phải ra tay tương trợ. Phía bên này thì Độc Cô Minh đang dùng Giáng Long Thần Cước để giải vòng vây. Kiếm thánh người tuy chết mà chiến ý vẫn còn, ý chí kiên cường đó đã khiến ông ta có một trận chiến kinh thiên động địa với Hùng Bá. Cũng vì đã chết nên mới ngộ ra được kiến thức thứ 23, đáng tiếc chân thân bị Bộ Kinh Vân đánh trúng nên chiến ý cũng theo đó mà tiêu tan.
Từ trong người kiếm thánh sau khi bị Bộ Kinh Vân đánh văng đi rơi ra một cuộn thư họa. Ở cách không xa Thiên Hạ Hội lúc này Phụng Vũ đã mổ bụng người phụ nữ xấu số lấy đứa trẻ trong bụng cô ta ra. Ô, là con trai. Cả bầu không khí căng thẳng lập tức tan biến vì tiếng khóc của đứa trẻ. Kiếm thánh đánh ra kiếm thức thứ 23, sau khi chết lẽ ra đã được ngậm cười nơi chín suối, đáng tiếc là vẫn chưa giết được Hùng Bá, thật là chết không nhắm mắt. Cũng xin tiền bối đừng quá cưỡng cầu, xin hãy yên nghỉ đi. Vãn bối có việc quan trọng phải đến Thiên Hạ Hội một chuyến, lát nữa mới đưa tiền bối đến nơi an nghỉ được. Kiếm thần dựa di hài của kiếm thánh vào một góc rồi đi lên Thiên Hạ Hội. Anh ta đến đây là vì mục đích gì? Đứa trẻ được Phụng Vũ cứu ra rất khỏe mạnh. Ô, là con trai. Nghe thấy tiếng trẻ con, Long Tụ liền thu chiêu chạy lại chỗ Phụng Vũ. A Di Đà Phật, thì ra hai vị cứu đứa trẻ trong bụng, khi nãy đã hiểu lầm, xin lượng thứ cho bần tăng vì đã quá lỗ mãng. Bất Hư đại sư tiến lại gần nhìn dung mạo đứa trẻ, bất giác Bất Hư giật mình toát mồ hôi lạnh, vì dung mạo đứa trẻ gợi lại hình ảnh của một người Bất Hư đã từng quen. Tự nhân dần họ Hoạt Nhân Nhi, linh quang thiên nhãn tục thế tiền. Lời Ni Bồ Tát quả chẳng phải là hư vô, ông ấy đã dặn chúng ta đi tới Thiên Ẩm Thành, quả nhiên đã tìm thấy đứa bé này, nhưng mẹ nó chết thảm quá, e rằng thân thế của nó có rất nhiều ẩn tình. Hai vị thí chủ, đứa trẻ mới sinh ra oán khí rất nặng, tương lai ắt sẽ gây nghiệp cho thế gian, chi bằng giao nó cho bần tăng giáo dưỡng, không chừng có thể dùng Phật pháp hóa giải oán khí. Long huynh, đừng nghĩ nhiều nữa, Ni Bồ Tát không phải đã bảo chúng ta sát nghiệp quá nặng phải tìm một đứa con nuôi tương khắc sao? Phải tất cả đều là ý trời. Nhìn đứa trẻ này mặt mày sáng sủa, cốt cách cứng cỏi, chắc chắn tư chất của nó không tệ đâu, để ta bế nó nào. Ngực đứa trẻ vừa chạm vào tay Long Tụ thì lưỡi kiếm trong tay áo một lần nữa phóng ra. Long Tụ và Phụng Vũ đều cảm thấy ngạc nhiên, còn đứa trẻ thì tỏ ra mừng rỡ. Nhìn thấy cảnh này, người tu hành như Bất Hư không khỏi lo lắng. Xem ra tiểu tử này trời sinh ra làm nhân tài dụng kiếm, ông trời ban tặng cho chúng ta rồi. Đại sư hà tất phải làm khó người khác, thấy hai vị mong được con đến thế, bần tăng cũng không gây khó dễ làm gì, nhưng mong hai vị hết lòng dạy dỗ nó. Việc đó đương nhiên rồi, vợ chồng tôi nhất định sẽ nuôi dạy nó thành tài. Mong sao sẽ được như vậy? Cuộc đời như giấc mộng, mộng tình khó tìm lại, khuyên người chớ nên kết oán, oán sâu càng khó bỏ. Biết đứa trẻ mới sinh oán khí rất nặng, Bất Hư đi rồi nhưng vẫn cố gắng tụng kinh mong rằng có thể hóa duyên giảm bớt đi oán nghiệp. Lúc này tại võ trường của Thiên Hạ Hội, đám người của Vô Song Thành đang bị vây hãm gắt gao, Đoạn Lãng cầm bảo kiếm trong tay tung hoành ngang dọc. Kẻ nào dám cản đường bổn thiếu gia? Đoạn Lãng đánh ra kiếm pháp gia truyền Nhật Thực kiếm pháp, nhưng ai bạo gan tới gần chỉ có mất mạng. Đoạn Lãng trốn khỏi bổn bang chỉ vỏn vẹn 6 năm mà học được đâu kiếm pháp lợi hại như thế. Hỏa Lân kiếm mất tích đã 12 năm qua, tại sao giờ lại trở về tay hắn? Hỏa Lân kiếm đã xuất hiện, Tần Sương nào dám lơ đễnh, lập tức vung cán cờ ứng chiến. Lá cờ tạo ra kinh lực cuồn cuộn thổi bật đơn đao, thế rồi đơn đao bị văng thẳng về phía của Đoạn Lãng, tiếng binh khí va chạm phát ra âm thanh chói tai. Kiếm nằm trên tay Đoạn Lãng là Hỏa Lân kiếm nên những loại binh khí tầm thường đều bị Đoạn Lãng và Hỏa Lân kiếm chém nát. Mũi thương của cờ súy lao đến, Đoạn Lãng ung dung né tránh rồi vung kiếm chém đứt cán cờ. Nhân lúc Đoạn Lãng phân tâm, trưởng môn phái Linh Hạc ra tay tấn công từ phía sau, nhưng vừa đụng vào người Đoạn Lãng liền thất kinh lui ra. Khắp người tên này tại sao bốc ra lửa? Bị vây đánh, Đoạn Lãng tung người bay ra thoát khỏi vòng vây, khi ở trên không Đoạn Lãng liền vận kình vào Hỏa Lân kiếm. Hỏa Lân, hãy chứng tỏ uy lực của mày đi. Đoạn Lãng vừa tung kiếm lên thì lửa bốc ra hừng hực, lửa từ trong đình đồng cũng bị Hỏa Lân kiếm dẫn động, lưới lửa văng đi vây lấy đám người đuổi theo Đoạn Lãng. Nghe đồn Hỏa Lân kiếm là yêu tà kiếm, quả nhiên không phải hư truyền. Đoạn Lãng người kiếm tương thông ra tay đoạt mạng vô số nhân mã của Thiên Hạ Hội, hắn ta cường liệt không ai cản nổi, tất cả những đường kiếm này đều rất tà dị, ra tay hiểm độc. Vô Song kiếm có hoạt khí lẫm liệt, nghe nói kiếm này có thể trấn áp yêu tà. Nhìn thấy Vô Song kiếm mà kiếm thánh để lại, Hùng Bá liền có hành động. Hy vọng là nó có thể áp chế được Đoạn Lãng. Đang mặc sức chém giết, bỗng có kiếm khí áp đỉnh lao đến, Đoạn Lãng hoảng hốt vung Hỏa Lân kiếm lên đỡ lấy. Hai tuyệt thế thần binh chạm nhau tạo ra một sức mạnh chưa từng thấy. Đoạn Lãng không giữ nổi kiếm nữa, chát một tiếng cả hai thanh kiếm đồng loạt bay lên. Hỏa Lân kiếm văng xuống đất mà lửa đỏ vẫn quấn quanh, khiến những người đứng gần phải tránh né. Kiếm vụt khỏi tay Đoạn Lãng, vội vã bay qua đoạt lại. Thân thủ của Đoạn Lãng tiến bộ kinh người, thuận thế đoạt được kiếm, cũng đồng thời thoát khỏi vòng vây của đám thủ hạ. Tần Sương ở bên này thấy Vô Song kiếm văng ra cũng bay lên ngự kiếm. Hùng Bá thấy Vô Song kiếm có thể áp chế được Hỏa Lân kiếm liền ra lệnh cho Tần Sương: mau dùng thanh kiếm này trừng trị tên phản đồ cho ta. Tuân lệnh. Nhận lệnh, Tần Sương vội đuổi theo Đoạn Lãng. Muốn bắt bổn thiếu gia ư?
đâu có dễ vậy. Ủa, tại sao hắn không bỏ xuống núi trốn mà lại chạy lên? Ở bên này Độc Cô Minh cùng các trưởng môn vẫn đang chiến đấu ác liệt. Hừ, chuyện của Vô Song Thành liên can gì tới các ngươi? Hê hê, Thiên Hà Hội đã thống nhất võ lâm, chuyện của Thiên Hà Hội cũng là chuyện của bọn ta. Vừa dứt lời, cướp ảnh của Độc Cô Minh đã sấn tới. Thích Võ Tôn nhìn theo hướng mắt của Độc Cô Minh thì thấy Thích Võ Tôn đang có phần bất lợi. Thích Võ Tôn lúc này đang bị 3 đại trưởng môn vây đánh, tình thế xem ra bất lợi. Thương thế của đối phương dần hồi phục, bốn phía lại có thêm tân binh, nếu muốn rút chạy thì phải tốc chiến tốc thắng. Nghĩ rồi, Độc Cô Minh vận hết công lực đánh ra chiêu Sát Long Cầu Đảo, cước tung ra như một con rồng lửa lao vào đám quần hùng. Sát Long Cầu Đảo oai lực linh hồn trong chốc lát giải được nguy cho Thích Võ Tôn. Nhìn thấy chiêu thế lăng lệ của Độc Cô Minh, mặt của Thích Võ Tôn tỏ ra mừng rỡ. Mặc dù Độc Cô Minh đã triển thân đi nhưng kình lực dưới đất giờ mới phát tác, nó phát nổ chặn đường đám lâu la đang truy kích. A, thiếu thành chủ thần công chắc tuyệt, Tôn giả chạy mau. Nói rồi hai người phi thân nhảy lên mái Thần Phong đường. Hai người chạy được một đoạn thì Độc Cô Minh ngoái đầu nhìn xuống sân võ đường. Từ trên cao nhìn xuống thấy Sát Long Cầu Đảo đã vạch một rãnh sau hõm như một con rồng, nhưng chỗ đầu rồng thì loang lổ không ra hình thù, nhìn là biết chiêu thức này vẫn chưa luyện thành. Khi nãy do miễn cưỡng tung tuyệt chiêu khiến Độc Cô Minh đau nhói ở tim, thế rồi loạng choạng trượt chân ngã xuống. Thích Võ Tôn quay lại đã thấy Độc Cô Minh như diều đứt dây đang rơi xuống. Thiếu thành chủ, Thích Võ Tôn vội vàng quay lại tương cứu, rốt cuộc cả hai rơi lại xuống sân. Nhân mã của Thiên Hạ Hội liền lập tức lao tới. Thấy thiếu chủ lâm nguy, Thích Võ Tôn tung trường ứng cứu. Phật Bảo Hoài Dung có thể vừa công vừa thủ tạo ra lưới khí bảo vệ Độc Cô Minh rồi kịp thời đỡ lấy hắn. Đang giao chiến quyết liệt, bỗng một tiếng thét vang lên, tất cả tránh ra để cho ta. Tam Phân Thần chỉ lúc này đã từ phía sau ùn ùn chĩa tới. Nhìn thấy Hùng Bá đích thân ra tay, dù biết rằng chiêu tới không hề tầm thường, nhưng Thích Võ Tôn vì bảo vệ Độc Cô Minh đành phải dốc sức ra đánh ra tuyệt chiêu ngăn chặn. Kình lực của hai bên quyện vào nhau khiến người và vật bị cuốn vào. Lợi hại thật, không hổ danh là Như Lai Thần Trưởng. Chiêu mà Thích Võ Tôn vừa mới sử ra là Vạn Phật Triều Tông. Bức tường người do Vạn Phật Triều Tông tạo ra chặn hết thế tấn công của Hùng Bá. Kình khí bá đạo chạm nhau tạo ra tiếng nổ lớn, máu và xác người nằm la liệt trên đất. Chiêu này của Thích Võ Tôn từ trên cao nhìn xuống thì như một cơn lốc. Các trưởng môn thấy thế liền ào lên tấn công. Thích Võ Tôn nhìn thấy thế tới của cường địch nhưng không thể làm gì do nội lực đã cạn, đành bó tay chờ chết. Nhưng đột nhiên hiện tượng lạ xảy ra, tất cả binh khí đều vụt khỏi tay mọi người. Ồ, binh khí của tôi, người đến chính là Kiếm Thần. Tần Sương lúc này đuổi theo Đoạn Lãng đã tới U Các. Nó định dùng tiểu thư làm con tin thoát khỏi đây sao? Đoạn Lãng phá cửa xông vào bên trong U Các, nhìn thấy dáng người đang ngồi khiến y không khỏi giật mình. Nhiếp Phong, sao huynh lại ở đây? Bộ Phong Túc Ảnh. Câu hỏi chưa dứt đã thấy Nhiếp Phong triển thân đi. Đoạn Lãng vội vã lui ra, nhưng một chiêu Phong Trung Kình Thảo lại đến. Phong huynh đừng đánh, đệ là Đoạn Lãng đây mà. Đoạn Lãng, ngươi là Đoạn Lãng? À, hắn không phải là Nhiếp Phong. Đoạn Lãng định thần nhìn lại, trước mặt lại là Hạ Minh Châu trong tay Hùng Bá. Tại sao nàng lại giả trang Nhiếp Phong? Lúc này Tần Sương cũng đã đuổi đến nơi, anh ta lập tức phá cửa mà vào. Đừng qua đây, nếu không ta sẽ giết cô ta. Phản đồ, đừng hòng làm hại tiểu thư. Tần Sương nhất thời không thể manh động vì Đoạn Lãng mang U Nhược ra uy hiếp. Hê, yên tâm, ta chỉ mong toàn mạng thoát thân, biết điều thì để ta sống. Nhìn thấy kiếm kề cổ U Nhược, Tần Sương không dám tiến thêm. Kiếm Thần từ trên cao hạ xuống võ trường, trong lúc triển thân thì hút lấy các loại binh khí đang chém xuống người Thích Võ Tôn. Vãn Bối Kiếm Thần bái kiến Hùng bang chủ. Ý, trên tay y cầm là anh hùng kiếm. Tiểu tử, anh hùng kiếm tại sao lại trong tay của ngươi? Vô Danh quan hệ thế nào với ngươi? Vô Danh chính là gia sư của Vãn Bối, trẻ tuổi thế mà chỉ cần một thức đã lấy được kiếm trên tay của các trưởng môn, tin chắc nó không nói dối. Nhưng không lẽ lời đồn Vô Danh chưa chết là thật sao? Vậy ngươi tới đây là có việc gì? Hùng bang chủ, Vãn Bối mong bang chủ bỏ qua cho hai người này có được không? Hừ, yêu cầu của Kiếm Thần làm Hùng Bá cảm thấy bất ngờ, còn các môn phái khác khi nghe xong thì đồng thanh phản đối. Những môn phái này ít nhiều cũng có thâm thù với Vô Danh. Vô Song Thành là tử địch của Thiên Hà Hội, người vắt mũi còn chưa sạch hà cớ gì dám yêu cầu Hùng bang chủ. Đáng hận là Vô Danh sớm chết. Bao năm nay bọn ta không có dịp rửa hận, huống chi năm xưa Vô Danh đã tàn sát tổ sư các phái chúng ta. Ngày nay bọn ta hãy trút hận lên truyền nhân của hắn, hãy trả thù cho sư tổ. Tiếng hét vừa vang lên, đám trưởng môn cùng nhất loạt lao lên. Vừa hay có thể nhân lúc này xem thử thực tài của hắn đến đâu. Nghĩ vậy Hùng Bá không ra tay ngăn cản mà chỉ đứng xem, đồng thời điều tức trị thương. Hừ, cả đám đi ức hiếp một hậu bối thật đáng xấu hổ. Các vị trong tay không có một tấc sắt thì lấy gì mà giao đấu với Vãn Bối? Cầm lấy.
Kiếm Thần hất tay binh khí bay về trả lại cho các trưởng môn. Tiếp được binh khí, nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Bọn họ đã nắm chắc kiếm trong tay nhưng cứ như bị sét đánh. Binh khí hút nội lực vào tạo ra sức bật đẩy các trưởng môn về phía sau. Chiêu mượn vật truyền công khi nãy không phải vài năm mà luyện được. Tay Kiếm Thần này quả không phải hạng đơn giản. Nể mặt sư gia, xin Hùng bang chủ mở lượng khoan hồng tha cho hai người bọn họ. Nghe thấy vậy, các trưởng môn liền vây lấy Kiếm Thần ngăn cản. Muốn đi thì bước qua xác ta, được nể mặt vô danh ta tha cho ngươi đó. Câu nói này khiến quần hùng không khỏi bất ngờ. Một số người lên tiếng phản đối. Cái gì? Hùng bang chủ, không lẽ ông sợ tên tiểu tử này? Đây là mệnh lệnh. Trưởng môn đã ra lệnh các vị không được tùy tiện. Nhị vị xin hãy đi theo tại hạ. Đang lúc nguy cấp, hai người được người của vô danh tương cứu nên trên mặt vẫn chưa hết sự ngỡ ngàng. Hùng bá lúc này đi nhanh vào trong chánh điện, thì ra vết thương mà kiếm thánh gây ra không phải nhẹ. Mặt của Hùng bá đầm đìa mồ hôi chứng tỏ ông ta đang rất đau đớn. Tới nơi này là an toàn rồi đó. Tại sao lại giúp ta? Bởi vì huynh là Đoạn Lãng. Phong ca thường nhắc đến huynh trước mặt tôi. Hai người là bằng hữu. Cha tôi thế lực rất lớn. Huynh hãy đi cho thật xa, tạm biệt. Chuyện riêng của mình mà Nhiếp Phong nói cho nàng ta biết. Xem ra Phong huynh rất tin tưởng nàng ta. Phong vốn rất ít nói chuyện với phái nữ, nhưng coi bộ tình cảm rất tốt với cô nương yêu nhược này. Tần Sương, yên tâm, ta không phải đuổi theo để truy sát ngươi đâu. Dựa vào ngươi à? Có được không? Nói đi, ngươi muốn gì? Ta tới nhờ ngươi truyền lời cho Nhiếp Phong, nói cái chết của Khổng Tử ta chẳng hề oán trách gì để ấy hết. Được, dù gì thì việc này cũng chẳng phải lỗi của huynh ấy. Làm phiền các hạ. Kiếm Thánh đã chết, chỗ dựa duy nhất của ngươi đã mất. Sư tôn nhất định sẽ cho truy sát ngươi, ngươi chạy không thoát đâu. Kiếm Thánh chỉ là một con cờ trên ván cờ của ta, mục đích chỉ là để làm Thiên Hạ hội hao binh tổn tướng mà thôi. Hơn nữa ta vốn chẳng định bỏ trốn, ta phải lật đổ Hùng bá, thống nhất võ lâm. Tần Sương, ngươi cứ chờ mà xem, ta nhất định sẽ không để cho Thiên Hạ hội có một ngày yên ổn đâu. Được, có chí khí lắm, hy vọng ngươi nói được sẽ làm được, nhưng đừng quên hôm nay ta đã tha cho ngươi một phen. Đám người Kiếm Thần và Vô Song Thành sau khi xuống núi thì lo an táng cho Kiếm Thánh. Bá phụ, Điệt Nhi hứa sẽ kế tục di chỉ của người khôi phục Vô Song Thành, xin bá phụ cứ yên nghỉ. Thiếu thành chủ vì dùng Sắt Long cầu đạo mà tổn hao nguyên khí, hãy cố bảo trọng, đừng quá thương tâm. Độc Cô huynh, nếu có gì cần giúp đỡ xin đừng ngại nói ra. Vẫn chưa báo đáp được ơn cứu giúp, thực tình không dám làm phiền Kiếm huynh nữa đâu. Đừng khách khí, lần này ra tay chỉ là nhận lời nhờ cậy của người khác mà thôi. Vậy sao? Xin hỏi người đó là ai để tôi còn đích thân cảm tạ. Không cần đâu, người đó là tôi. Là muội sao? Người vừa nói vừa đi tới là Độc Cô Mộng. Lúc này tại Thiên Hạ hội, Hùng bá đang chuyên tâm trị thương, chỉ là kiếm ý nhưng đã để lại một vết thương rất lớn. Trận chiến với Kiếm Thánh, Hùng bá tuy chưa bại dưới kiếm thức thứ 23 nhưng bên vai trái đã bị trọng thương. Cũng vì vết thương này mà Hùng bá e dè bỏ qua cho bọn người Độc Cô Minh, vết thương đau thấu tận xương cốt. Lúc này trong đầu Hùng bá chỉ nghĩ đến Phong Vân, trước mặt Hùng bá hiện ra vô số kẻ địch hung hãn, trong số đó có cả hai đệ tử Phong Vân của ông ta. Chết, mới bị kiếm thứ 23 của Kiếm Thánh xuyên qua người mà Hùng bá đã nếm được sự uy hiếp của cái chết, khiến ông ta căng thẳng cực độ. Phải có được sự bất tử, ta không thể ngồi chờ chết. Quá căng thẳng, Hùng bá chợt la lớn, tiếng la vang khắp cả Thiên Hạ hội. Ta không muốn chết, phàm kẻ nào uy hiếp lão phu đều phải chết không toàn thây. Thiên hạ đệ nhất lâu, Hùng bá lúc này triệu kiến Tần Sương đến. Sương Nhi sư phụ phải bế quan dưỡng thương, sau này con hãy thay ta trông coi Thiên Hạ hội và thay ta là một vài nhiệm vụ quan trọng. Xin sư tôn cứ căn dặn, những bang phái không trợ giúp chúng ta lần này rõ ràng là coi thường ta, giết hết không tha. Truyền nhân của vô danh là hậu họa cho ta, con phải đi điều tra cho tường tận. Phong Vân trong thời khắc tồn vong của 4 bang lại kháng lệnh thất trách, ta quyết tâm tầm nã hai đứa nó, nếu có phản kháng thì cứ giết khỏi bàn. Nhưng Nhiếp Phong và Bộ Kinh Vân võ nghệ siêu phàm, nếu giết hai người đó đệ tử e mình không đủ sức. Yên tâm đi, sư phụ đã có người thích hợp hỗ trợ con. Đa tạ sư tôn, đệ tử sẽ cố gắng hết sức để không phụ lòng mong mỏi của sư tôn. Quái lạ, trên giang hồ còn có kẻ dám tì địch với Phong Vân nữa sao? Bộ Kinh Vân lúc này đang đi về phương Bắc, anh ta ôm xác Khổng Tử đi vào một hang động băng tuyết trắng xóa. Hang động này ở nơi cực lạnh có thể giữ thể xác mãi mãi không thay đổi. Khổng Tử muội có thích ở đây không? Ta biết muội nhất định sẽ rất thích, vậy chúng ta không cần phải đi đâu nữa. Nói xong, Bộ Kinh Vân tung trường vào cửa hang động trước mặt, trường lực làm băng đổ sụp xuống lấp kín cửa hang lại. Không còn ai quấy nhiễu hai ta nữa, ta sẽ ở lại đây bên muội suốt đời. Ngồi trong hang băng, Bộ Kinh Vân không có việc gì làm liền lấy thư họa nhặt được của Kiếm Thánh ra xem. Máu tươi nhỏ dài trên đường,
Những người dân nhìn thấy đều giật mình thất kinh bỏ chạy. Một người đang từ từ bước đi, máu chảy xuống là thứ anh ta đang vác trên vai. Quán trọ, ồ, ngươi chạy đi săn gấu thiệt hả? Người thanh niên bỏ con gấu xuống trước mặt trưởng quỷ, tổng quản của quán trọ. Trưởng quỷ, con gấu này đáng giá bao nhiêu? Con gấu này chỉ có bàn tay là dùng được, tính ngươi 5 lạng 8 hào vậy. Trưởng quỷ buông lời ép giá. Không, tôi thấy lẽ ra nó đáng giá 9 lượng. Sao, người muốn trả giá à? Trưởng quỷ buông lời bực bội. Lúc này có một tiếng nói vang lên làm trưởng quỷ lập tức nghe lời. Trả cho cậu ta đi trưởng quỷ. Dạ, thưa ông chủ, 9 lạng đây. Trưởng quỷ giao tiền cho người thanh niên. Chủ nhân của ông ta liền bước tới hỏi người thanh niên. Tiểu huynh đệ ngươi tên là gì? Tôi tên Tiểu Mã. Tiểu Mã, lần sau có thứ nào quý cứ đem tới nữa nhé. Đa tạ. Người thanh niên tỏ ý cảm kích rồi rời đi. Anh ta đi tới quán mì kêu một tô mì như tưởng thưởng cho bản thân sau một ngày đi săn vất vả. Anh ta đang tận hưởng những giây phút yên bình nhất từ trước tới nay trong cuộc đời của mình. Một đám trẻ đang chơi đùa với tuyết bên dòng suối, tiếng cười nói vang vọng cả một vùng. Hãy xem Tuyết Sơn băng đao của bổn thiếu gia đây, kẻ nào cản ta sẽ phải chết. Lũ trẻ vô tư chơi đùa bỗng có tiếng la lớn quát nạt. Tụi bay không sợ chết à? Trời đang chuyển âm, tuyết bên đó dễ lở lắm đó, về nhà đi. Lời nói vừa dứt những tiếng nổ lớn vang lên, thì ra tuyết đang lở xuống, lũ trẻ nhốn nháo bỏ chạy. Ôi mẹ ơi, thấp thoáng trong tuyết bay mù trời có một bóng người bước đi, một cơn gió lớn thổi bay số tuyết đang lở xuống đồng thời tạo ra một con đường. Phù, may mà mình tránh kịp. Ô, hôi quá đi, các cậu xem kìa. Nhìn theo hướng chỉ của đứa bé có bóng người dần hiện ra, người này chính là Bộ Kinh Vân. Đám trẻ hiếu kỳ bám theo Bộ Kinh Vân, mùi hôi là bốc ra từ người cô gái đó. Bộ Kinh Vân đi về hướng của một tiểu trấn gần đó, rồi bước vào một tiệm cầm đồ. 3 chữ này tôi muốn cầm 10 vạn lượng vàng. Vâng, không thành vấn đề, xin đại gia đợi cho một lát. A Tài, người mau đi chuẩn bị đi. Ông chủ, ông không nói đùa chứ, chỉ đưa ra 3 chữ Bộ Kinh Vân mà chúng ta phải tin hắn sao? Người đúng là có mắt không nhìn thấy Thái Sơn. Bộ Kinh Vân đang bị Thiên Hạ Hội treo bảng truy nã có trọng thưởng, chỉ cần chúng ta đi báo cáo hành tung của hắn thì sẽ giàu to rồi. Nhận tiền xong Bộ Kinh Vân tiếp tục cuộc hành trình. Nhìn thấy người đánh xe ngựa vì mùi hôi do sắc hồng từ bị phân hủy mà bịt mũi khiến Bộ Kinh Vân tức giận. Anh ta đánh văng người này đi rồi tự mình điều khiển xe ngựa. Vô cớ ra tay đánh người đúng là quái nhân mà. Hiệp Vương Phủ nổi tiếng nhờ trọng nghĩa. Hôm nay xảy ra một chuyện vô cùng kỳ lạ. Người đưa vàng tới chẳng nói là do ai nhờ, chỉ bỏ vàng lại rồi đi. Người vừa nói là Lã Khiêm. Lúc này Lã Nghĩa môn chủ của Hiệp Vương Phủ bước ra. Số vàng này không rõ lai lịch, làm sao có thể tùy tiện thu nhận, mau đi điều tra người gửi tới rồi trả lại. Dạ, Hải Nhi lập tức đi ngay. Lã đại hiệp, số vàng này chỉ là lễ ra mắt, sao không chịu nể mặt mà nhận lấy? Lão gia, hắn ta cứ xông vào chúng tôi ngăn không được. Ha ha, thì ra là Bộ đường chủ, đã lâu không gặp. À, người này chính là Bộ Kinh Vân của Thiên Hạ Hội sao? Lã đại hiệp nhiều năm không gặp, không ngờ ông vẫn còn nhớ tôi. Việc này đương nhiên, nếu như năm xưa ngài không ở trước mặt Hùng Bang chủ nói giúp tôi vài câu thì tôi đâu giữ nổi cái đầu này. Hiếm khi Bộ đường chủ quan lâm tệ xá, sao không chịu báo trước để Lã Nghĩa tôi đích thân nghênh tiếp. Việc quá gấp, tôi chỉ muốn ông cho tôi một thử thôi. Đường chủ cứ nói Lã Nghĩa tôi hứa sẽ tận lực. Tôi cần băng phách. Cái gì ngài muốn băng phách? Lã Nghĩa nghe thấy 2 chữ băng phách thì sắc mặt đột ngột thay đổi. Rốt cuộc băng phách là thứ gì? Không được, băng phách là gia truyền chi bảo, tuyệt đối không được đưa cho người ngoài. Bộ Kinh Vân lẳng lặng không nói, trên mép nhếch một nụ cười tà ác. Nụ cười đó khiến Lã Nghĩa phát run lên. Không được vô lễ. Được, để báo đáp công ơn cứu mạng của Bộ đường chủ, Lã Nghĩa tôi đành chỉ biết nhận lời. Nhưng băng phách là vật tùy táng của tổ phụ, phải có thời gian. Bộ đường chủ ở lại đêm nay đợi tôi quật mộ lên được không? Không cần đâu, ngày mai tôi lại tới. Cha đưa băng phách cho hắn thật sao cha? Hùng Bang chủ, phản đồ Bộ Kinh Vân của Quý Bang đột nhiên tới chỗ của lão mỗ, mong Quý Bang tức tốc cho người đến bắt y. Bồ Câu đưa thư vừa bay ra khỏi phủ đã bị bắt lấy, người bắt Bồ Câu chính là Bộ Kinh Vân. Thế này mà là trọng nghĩa ư? Ta phải cho bọn này biết tay. Bồ Câu mau trở về báo tin đi. Bộ Kinh Vân không hủy thư mà thả cho Bồ Câu bay đi. Khổng Tử, Sinh Thời muội rất ghét kẻ bội tín phụ nghĩa, hôm nay huynh và muội cùng nhau đi giáo huấn bọn chúng. Một cỗ quan tài đập thủng tường Hiệp Vương Phủ lao vào đại điện, quan tài bay đi hất tung những người cản đường, những kẻ không chạy kịp bị quan tài đâm phải chết ngay tại chỗ, còn Bộ Kinh Vân thì phá mái mà vào. A, Bộ Kinh Vân, Lã Nghĩa, mau giao băng phách ra đây mau. Nhưng ngày mai mới là kỳ hạn giao ước cơ mà, đáng tiếc bây giờ ta thay đổi chủ ý rồi. Khốn kiếp, Hiệp Vương Phủ đâu phải là nơi để cho ngươi làm càn. Tìm chết à?
chỉ một cái vỗ tay của Bộ Kinh Vân, đầu quan tài hất văng Lã Khiêm va mạnh vào trần nhà. Lã Khiêm rơi xuống như một bao cát. Lã Nghĩa vội vàng lao người ra đỡ con trai, nhưng con trai ông đã tắt thở. Bên này Bộ Kinh Vân dùng quan tài xoay gấp đoạt mạng những người đứng xung quanh, thoáng chốc những người trong phòng đều đã vong mạng. Bộ Kinh Vân, ta phải buộc mi đền nợ máu. Nhìn thấy người nhà bị tàn sát, Lã Nghĩa phần bất tột độ. Phá nát đại điện Hiệp Vương phủ xong, Bộ Kinh Vân phóng ra ngoài đang định lao về hướng Viện Lâm thì bắt gặp hai người đứng canh. Kẻ nào, đứng lại cho ta, kẻ nào dám xông vào lăng mộ thì phải chết. Hai kẻ gác cổng này nào phải là đối thủ của Bộ Kinh Vân, lập tức bị hất tung. Anh ta lao thẳng lên cửa chính của Viện Lâm. Cửa lớn vỡ tung, chỉ thấy chân thân của Hiệp Vương đang ngồi trên điện. Hiệp Vương vốn là tổ phụ của Lã Nghĩa, cả trăm năm nay nhờ được ngậm băng phách mà thể xác vẫn hồng hào như lúc còn sống. Bộ Kinh Vân ấn chưởng vào ngực Hiệp Vương để đoạt băng phách. Cường lực làm băng phách trong người Hiệp Vương văng bay ra ngoài. Băng phách! Nhìn thấy băng phách văng ra, Lã Nghĩa vội bay người lên đoạt lại, nhưng chân chưa chạm đất đã thấy một cỗ quan tài bay tới đánh mạnh vào tay, nhất thời băng phách lại văng ra. Nhìn thấy băng phách, Bộ Kinh Vân với tay chụp lấy, nhưng mũi kiếm tới còn nhanh hơn. Lã Nghĩa đã đoạt được băng phách. Muốn đoạt lấy băng phách thì phải thắng được Hiệp Vương kiếm pháp của ta trước đã. Lời nói chưa dứt, Lã Nghĩa mua kiếm tấn công liên tục vào Bộ Kinh Vân. Hiệp Vương kiếm pháp tiếng tăm vang lừng khắp nơi. Kinh Vân đến gần lập tức bị bức lui trở lại. Để trả thù cho con, Lã Nghĩa càng đánh càng hăng, khiến Bộ Kinh Vân phải lộn người ra xa né tránh. Lã Nghĩa quyết không buông tha, mũi kiếm từ trên cao chĩa xuống phong tỏa đường đi của Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân không hề hoảng loạn, ngược lại còn tỏ ra khinh miệt. Lã Nghĩa đang đằng đằng sát khí thì bỗng cảm thấy có một điều không hay. Phiên Vân Phụng Vũ được sử ra, nhưng Lã Nghĩa cũng đã tới rồi. Bộ Kinh Vân thấy mũi kiếm tích đầy chân khí, không tiện đỡ, thẳng khéo léo lượn người tấn công vào sống kiếm. Chỉ lực chỉ lướt qua thanh kiếm lập tức gãy ngay. Lã Nghĩa thấy vậy kinh hồn thất sắc, chưa kịp định thần thì đã sơi trọng trường của Bộ Kinh Vân, chỉ kình đánh vào cổ tay. Lã Nghĩa không chịu nổi, buộc phải buông băng phách ra. Luận về công lực, Lã Nghĩa không thể bì được Bộ Kinh Vân. Bộ Kinh Vân quán kình vào tay, đánh ra một chưởng vào lòng bàn tay của Lã Nghĩa. Kình lực hùng hậu lập tức phá nát cánh tay và bả vai của ông ta. Quan tài từ nên mái tiểu đình rơi xuống sân. Nắp quan tài vừa mở ra, băng phách đã bắn vào người Khổng Tử. Băng phách quả là thần diệu vô cùng, các vết thương lập tức lành lặn. Gương mặt khô héo của Khổng Tử bỗng chốc chuyển sang hồng hào. Ngay trước khi quan tài ngã xuống, Bộ Kinh Vân lập tức đỡ lấy. Nhìn thấy băng phách phát huy tác dụng, một kẻ lạnh lùng như Bộ Kinh Vân cũng phải nở một nụ cười ấm áp. Lão gia người có sao không? Xác Hiệp Vương không còn băng phách lập tức mục giữa thê thảm. Lã Nghĩa không đủ sức bảo vệ tổ tiên, dù có chết cũng khó lòng thoát tội. Bộ Kinh Vân, ta quyết cùng ngươi xuống địa ngục. Người nhà Hiệp Vương phủ hay tin tràn ra Viên Lâm tay ai cũng cầm lăm binh khí. Lã Nghĩa, mọi việc xảy ra hôm nay đều là do người vong ân phụ nghĩa mà ra. Bộ Kinh Vân vừa nói vừa nhặt lấy thanh kiếm trên mặt đất, kiếm ảnh lóe lên, toàn bộ đám gia nhân rớm máu. Bộ Kinh Vân rốt cuộc đã luyện được tuyệt kiếm kinh người đó từ bao giờ. Bộ Kinh Vân đoạt được băng phách thì lập tức rời đi, vì anh ta biết nhân mã của Thiên Hạ hội sẽ kéo tới. Hùng Bá nhận được mật hàm, biết Bộ Kinh Vân đang ở Hiệp Vương phủ, bèn phái Tần Sương dẫn theo 10 mấy binh lính tinh anh truy bắt phản đồ. Khi đến nơi nhìn cảnh hoang tàn đổ nát, khiến Tần Sương không khỏi kinh hãi. Tổng đường chủ Hiệp Vương phủ điêu tàn như vừa bị ai đó thảm sát. Đám người Tần Sương liền lao vào kiểm tra hiện trường. Chỉ một kiếm chí mạng, kẻ hành hung dùng kiếm rất điêu luyện. Vân sư đệ giỏi về trường pháp, không giành kiếm đạo, xem ra không phải là đệ ấy làm. Kỳ lạ, xương cốt người này lại bị bài vân trường làm gãy. Bẩm tổng đường chủ, trên dưới Hiệp Vương phủ không còn ai sống sót. Giết người không chừa bất cứ ai thì đúng là tác phong của Vân sư đệ, không lẽ? Lúc này Bộ Kinh Vân đang vác quan tài chứa Khổng Tử đi về một nơi. Không được tiến tới, lăng mộ hoàng hậu đang được xây dựng nơi đây cấm vào. Bộ Kinh Vân xa sầm nét mặt, trường kình lập tức đánh ra làm thanh côn gãy đôi xuyên qua bụng bọn quan sai. Đám quan sai đầu mục lăn ra rên la thảm thiết. Bộ Kinh Vân thi triển bộ pháp nhẹ nhàng lướt tới. Những người còn lại lập tức giơ côn lên ngăn cản. Nội lực tích tụ làm căng phồng chiếc áo choàng phất ra một luồng khí, hất văng hai tên quan sai ra xa, rồi bị đoạn côn gãy đâm vào người, chết ngay tức khắc. Thấy Bộ Kinh Vân hung hãn như thế, đám quan sai không dám xông lên nữa. Bộ Kinh Vân vác quan tài Khổng Tử đi sâu vào lăng mộ hoàng hậu. Bên trong lăng hoàng hậu tất cả kiến trúc đều gần hoàn thành, chỉ còn một số hạng mục điêu khắc đang được các thợ sơn phết. Nhìn thấy người ngoài xông vào, ai nấy đều kinh ngạc. Bộ Kinh Vân đi thẳng hướng lên trên bệ rồng. Tiểu huynh đệ đừng vào nơi này, sẽ phạm vào tội tử đó. Bộ Kinh Vân làm như không nghe thấy, mở nắp quan tài bồng Khổng Tử ra. Kinh Vân bước lên bục đá, nhẹ nhàng đặt Khổng Tử vào quan tài ngọc dành cho hoàng hậu. Bộ Kinh Vân bất chấp vương pháp hành động ngông cuồng, khiến ai nấy có mặt đều sợ hãi.
Ta muốn hạ cách thế thạch, các ngươi hãy mau rời khỏi nơi đây đi. Cách thế thạch dày hơn 1 trượng, nặng quá vạn cân, dùng để phong bế Hậu Lăng ngươi không thể làm bậy. Được, nếu không muốn đi thì ở lại đây cùng với thê tử của ta đi. Ôi, hắn là tên điên, mau đi báo cho trưởng quan. Cơ quan của cách thế thạch. Bộ Kinh Vân phá vỡ cơ quan cách thế thạch liền hạ xuống. Cách thế thạch hạ xuống rồi thì không có ai có thể nảy lên nổi, muội sẽ không bị quấy rầy đâu. Ta sẽ đi tìm loại thần binh cái thế vô song phá nó, muội hãy đợi ta nhất định sẽ trở lại. Từ ta có việc phải làm, muội tạm thời ở lại đây. Sau trận quyết chiến, Thiên Hà Hội lúc này đang được sửa chữa lại, từ xa có một người đang phi ngựa tới gấp. Tiếng động gì thế? Kẻ đến hất văng những người đang làm việc rồi phi ngựa trực chỉ thánh đường lao lên. Kẻ đang phi ngựa xông thẳng vào Thiên Hà Hội chính là Bộ Kinh Vân. Mau phát tín hiệu thông báo các huynh đệ khác ngăn hắn lại. Tín hiệu khẩn cấp. Bộ Kinh Vân đã quay trở lại, nhận được báo động người của Thiên Hà Hội túa ra như ong vỡ tổ. Bọn họ lập tức tạo thành trận thế chờ đợi, cung tên dương căng sẵn sàng. Vừa thấy bóng ngựa phi tới, hiệu lệnh lập tức vang lên. Phóng tiễn, con ngựa liền trúng vô số mũi tên, tên phóng ra trúng đích, mọi người liền lao ra. Sao lại như vậy? Bộ Kinh Vân đâu rồi? Trên mái vọng xương lâu, Bộ Kinh Vân một mình ngồi trên nóc vọng xương lâu đau đớn nhìn mặt trời lặn. Hình bóng của Khổng Tử lại hiện lên trong tâm trí của anh ta, rồi một đoạn ký ức ùa về. Phía dưới thì người của Thiên Hạ Hội đã phát hiện ra. Trên đỉnh điện có người, là Bộ Kinh Vân kìa. Bàng chủ bế quan, Tần đường chủ có việc phải ra ngoài, làm sao bây giờ? Chúng ta đi thông báo cho các phó đường chủ đi. Được, các huynh đệ ở đây để mắt tới hắn, để tôi đi thông báo cho mọi người biết. Hù, Vân thiếu gia, Sương thiếu gia nói muốn đưa muội xuống núi Ngao Du, chỉ bằng thiếu gia cùng đi với bọn muội đi. Tôi không đi, muội không biết võ công, đứng ở đây nguy hiểm lắm, mau xuống đi. Cứ ngồi thơ thần ở đây dễ bị nhiễm lạnh lắm, thiếu gia khoác nó lên người đi. Mà tại sao thiếu gia lại thích ngồi ở đây quá vậy? Ta ghét đông người ở đây, không có ai có thể quấy nhiễu ta. Ở đây tuy cao một chút nhưng quả rất hay, tinh thần thoải mái thiệt. Đừng phiền tôi nữa, mau đi xuống đi, không muội muốn ở cạnh thiếu gia. Bất chợt Khổng Tử bị trượt chân, nắm chặt tay tôi. Bộ thiếu gia cảm ơn huynh, tay của thiếu gia nóng quá, thiếu gia bệnh rồi đó. Trong đầu Bộ Kinh Vân cứ dồn dập hiện ra nhưng hồi ức thời thơ ấu của anh với Khổng Tử, còn ở dưới vọng xương lầu thì đã đông nghẹt người bao vây. Hê hê, lần này Bộ Kinh Vân có cánh cũng khó mà bay được. Muốn chạy đuổi theo. Thấy đám thủ hạ đến sát, Bộ Kinh Vân triển thân bỏ đi, không phải vì sợ mà vì ở đây không còn yên tĩnh nữa. Hắn ta lại biến mất nữa rồi. Bên trong vọng xương lâu là phòng ngủ của Khổng Tử lúc sinh thời, tất cả đều ngăn nắp sạch sẽ. Bức màn được một người từ từ vén lên, có một người từ trên giường bước xuống, người đó chính là Bộ Kinh Vân. Phóng tầm mắt nhìn khắp phòng, trong lòng anh ta đầy cảm khái. Bộ Kinh Vân khẽ khẽ mở tủ áo, bên trong là y sức của Khổng Tử, thấy vật nhớ người trong lòng không cầm được sự tiếc thương vô hạn. Từ muội ta giúp muội thu dọn những vật dụng lúc sinh tiền muội vẫn yêu thích. Bên dưới tủ áo là một chiếc hộp được điêu khắc tinh xảo. Chiếc hộp nho nhỏ này gợi lại cho Bộ Kinh Vân nhớ lại một đoạn hồi ức. Vân thiếu gia huynh tới rồi đấy à? Muội muốn cho huynh xem thứ này. Huynh nhìn xem con cào cào này có xinh không? Là Phong thiếu gia dùng cỏ thắt tặng muội đó. Ta cũng có một thứ muốn tặng cho muội. Đây là chiếc hộp ta đã cất công mấy ngày đêm liền lên kinh thành nhờ người thợ khéo tay nhất làm đó. Ôi đẹp quá, điêu khắc tinh tế quá. Huynh mong là muội sẽ thích nó. Muội nhất định sẽ giữ nó kỹ lưỡng và dùng nó để đựng những thứ muội yêu quý nhất. Dĩ vãng giờ đã trở thành mây khói mà kỷ niệm ngọt ngào cứ hiện ra khiến Bộ Kinh Vân không khỏi mùi lòng. Không ngờ muội ấy vẫn giữ chiếc hộp này, dù gì thì ta và muội ấy cũng có một chút chân tình, để ta xem có thứ gì bên trong này. Bên trong chiếc hộp nhung lại là con cào cào của Nhiếp Phong tặng cho Khổng Tử. Đây lại là thứ mà muội yêu quý nhất ư? Không lẽ con cào cào bằng cỏ đó lại quý hơn thứ ta gian khổ lên kinh mua về cho muội sao? Lửa giận lan khắp toàn thân, máu ghen tuông trào sôi sùng sục. Nhiếp Phong, tâm tình Bộ Kinh Vân bị tổn thương, lòng căm hận trút hết lên chiếc bàn gỗ, nghe thấy tiếng đập phá, lính canh lập tức xông vào. Kẻ nào dám làm càn ở đây? Nộ khí giết thiên, Bộ Kinh Vân liền trút giận lên đám lính canh. Lúc này đám người truy tìm Bộ Kinh Vân cũng đã kéo tới. Là Bộ Kinh Vân. Nhìn kìa, Bộ Kinh Vân đang ở trong phòng của Tần phu nhân, quá cố, mau triệu người tới. Thấy bị phát hiện, Bộ Kinh Vân quay vào thu dọn đồ đạc của Khổng Tử. Mau bao vây lấy tẩm thất của Tần phu nhân, đừng để tên phản đồ đó chạy thoát. Bộ Kinh Vân sau khi thu dọn đồ thì liền theo lối cũ trốn đi. Phi Vân Đường. Bộ đường chủ sau khi biến mất ở vọng xương lâu thì đột nhiên xuất hiện trong phòng của Tần phu nhân, bây giờ không rõ ở đâu. Phó đường chủ Phi Vân Đường, khốn kiếp, đã bảo không được gọi Bộ Kinh Vân là đường chủ nữa mà.
Dạ, tiểu nhân biết tội, phó đường chủ hà tất phải lo lắng thiên hạ hội người đông thế mạnh, bộ kinh vân có cánh cũng khó mà chạy thoát được. Việc đó đương nhiên ta biết, chỉ cần Phi Vân Đường nhanh tay hơn hai đường kia giết bộ kinh vân trước thì Hùng bang chủ sẽ cho ta vinh hoa phú quý suốt đời hưởng không hết. Có chi khí, bộ đường chủ, một tiếng nói từ phía sau vọng ra khiến tất thảy những người trong đường đều giật mình hoảng sợ. Bộ đường chủ, tiểu nhân chỉ là phụng mệnh Hùng bang chủ hành sự, sự thực thì vạn bất đắc dĩ mới dám to gan như vậy, cầu xin bộ đường chủ nể mặt tiểu nhân bao năm qua đi theo hầu hạ mà bỏ quá cho. Cút, đám thủ hạ hoang mang bỏ chạy. Phi Vân Đường bỗng chốc vắng lặng đến rợn người. Bộ kinh vân chậm rãi đảo mắt nhìn xung quanh, mỗi vật trong từ đường đã cùng anh bầu bạn suốt mười mấy năm qua, nghĩ mình khó lòng ở lại nơi này nữa, trong lòng bỗng dấy lên một nỗi xót xa vô hạn. Tiếng cảnh báo động vang lên, nhân mã của thiên hạ hội lập tức vây kín Phi Vân Đường. Phản đồ, tội người đáng chết, bây giờ người ngựa đã tới đủ, mau ra đây quyết sống mái một phen đi. Đã không thể ở lại nơi này nữa thì cũng không thể để Phi Vân Đường rơi vào tay bọn tiểu nhân đê tiện. Nghĩ xong, Bộ Kinh Vân đứng dậy tung ra một trường. Bộ Kinh Vân, nếu ngươi ra đầu thú thì còn giữ được toàn thây, nếu không bọn ta sẽ phóng hỏa đốt đường. Không đợi bị dọa nạt, bên trong Bộ Kinh Vân đã ra tay phóng hỏa. Tại sao bên trong đường lại có ánh lửa? Phó đường chủ còn đang ngơ ngác chưa hiểu gì thì một bóng người lao như tên bắn tới, một tay túm lấy hắn rồi kéo y vào trong đường. Được cháy cùng với Phi Vân Đường là vinh hạnh cho kẻ bị ổi như ngươi rồi. Sau một hồi ngơ ngác, đám người mới bừng tỉnh lao vào trong đường thì thấy phó đường chủ đã chìm trong biển lửa. Nội lực phi thường của Bộ Kinh Vân kèm theo luồng lửa làm cho bọn lâu la xông vào văng ra xa, số còn lại cũng bị lửa táp. Thế lửa đã khó lòng dập tắt, lửa xông lên mái điện nhưng chưa thấy Bộ Kinh Vân đi ra. Không lẽ Bộ Kinh Vân muốn cùng tận diệt với Phi Vân Đường? Dưới mật đạo có người đang cầm đuốc đi lên, người đó chính là Bộ Kinh Vân, nơi anh ta đang tìm đến chính là Đệ Nhất Lâu. Một cánh cửa mở ra, thông qua mật đạo dài cuối cùng đã tới được thư phòng bên trong thiên hạ Đệ Nhất Lâu. Nơi này thuộc cấm địa riêng tư của Hùng bá. Bộ Kinh Vân thận trọng đóng cửa lại. Lão ta quen bế quan luyện công vào giờ này, là cơ hội tốt cho ta. Lần này Bộ Kinh Vân thâm nhập hồ huyệt, mục đích là lấy vô song kiếm. Anh ta nhìn khắp xung quanh nhưng chẳng thấy gì, đành đẩy cửa đi ra. Thiên hạ Đệ Nhất Lâu vốn là cấm địa trong bang, không phận sự cấm, và dù là đám canh phòng cũng chỉ được đứng bên ngoài. Bộ Kinh Vân đang đi giữa chốn không người nhưng vẫn chú tâm phòng bị, tai luôn lắng nghe. Hi, tướng công ăn miếng thịt cay này đi. Không, ta không ăn ngọt. Kỳ lạ, bên trong Đệ Nhất Lâu ngoài Hùng bá ra làm gì có người nào khác? Hả? Dù không thấy người nhưng Bộ Kinh Vân biết việc không tầm thường liền nhanh chóng rời đi. Xuyệt, chút nữa là bị nó nhìn thấy rồi. Nó không phải là Bộ Kinh Vân sao? Nó mò về đây làm chi vậy cả? Tướng công, đó là chuyện của người ta, chúng ta lo để ý làm chi thôi, ăn cơm đi. Trên hành lang có một người đang quét dọn, dường như đã phát hiện ra điều gì. Khi Bộ Kinh Vân đi tới thì chỉ thấy cây chổi còn động đậy mà không thấy người. Thì ra người này đã triển thân trốn trên xà nhà, khinh công tuyệt đỉnh không gây ra tiếng động nào. Không thấy người, Bộ Kinh Vân tiếp tục bước đi. Dưới chân thiên hạ hội có người đang đi lên, thì ra đó là Tần Sương. Chuyến đi tới Hiệp Vương phủ của Tần Sương chẳng thu hoạch được gì nên quay về báo cáo tình hình cho Hùng bá. Xin tổng đường chủ bỏ qua cho, bang chủ đang bế quan nhưng sắp xong rồi, xin tổng đường chủ về trước, chúng tôi sẽ phái người đi báo tin. Được, không gặp được Hùng bá. Tần Sương quay người bỏ đi. Vô song kiếm. Thế này đến đây thật là không uổng công, có nó rồi chắc chắn sẽ thích hợp với các chiêu thức trên kiếm phổ. Khổng Tử ta sắp trở lại tìm muội rồi. Cái gì thế? Đang mông lung chợt Bộ Kinh Vân nghe thấy tiếng động lạ. Bên trong lầu các cửa đều đóng kín nhưng bỗng xuất hiện những luồng khí đen bất thường. Bộ Kinh Vân bán tín bán nghi đi theo hướng phát ra luồng khí. Hùng bá. Bước vào trong phòng thì ra Hùng bá đang vận nội công độc môn tam phân quy nguyên khí. Sau khi rút ra kinh nghiệm thất bại từ lần trước giờ, ông ta đã nắm được bí quyết. Để mong có đột phá, Hùng bá ngày đêm không ngừng khổ luyện. Trong cơ thể ba luồng chân khí đã quyện vào thành một, đạt tới một phần cảnh giới. Nhưng quy nguyên khí khi thoát ra lòng bàn tay thì hiện rõ ba luồng khí không thể điều khiển tự do, tam khí tự bài xích lẫn nhau rất khó kiểm soát. Hùng bá chốt hết bình sinh, ba luồng khí vặn vẹo quyện vào nhau, từ từ có dấu hiệu dung hợp. Chân khí lan ra khắp cơ thể khiến xương cốt phát ra tiếng kêu răng rắc hết sức ngụy dị. Đột nhiên từ người Hùng bá tỏa ra hào quang chói mắt, tam khí quy nguyên đang ở giữa ranh giới của thành và bại. Một ánh sáng sắc bén vụt lóe lên, là vô song kiếm đang hùng mãnh lao tới. Hùng bá thấy vậy hoảng hốt, khiến khí huyết chảy ngược. Một bóng người lao đến cầm kiếm chém xuống, người này chính là Bộ Kinh Vân. Tính mạng ngàn cân treo sợi tóc, kinh mạch bỗng nhiên bế tắc khiến cơ thể Hùng bá không cục cựa được. Mạng lão phu thế là hết, nhưng kiếm đi được nửa đường thì bỗng dừng lại.
thật không hổ danh là Hùng Bá. Hùng Bá vẫn không để ý Bộ Kinh Vân mà dùng hết tâm trí ngưng tụ chân khí. Mặc dù kiếm đã dừng lại nhưng kiếm khí vạch lên vách sau lưng Hùng Bá một rãnh dài. Hùng Bá, ngươi từng hại cả nhà ta Đường Kiếm, khi nãy lẽ ra đã lấy mạng ngươi rồi, nhưng ta không thèm hại ngươi lúc này. Niệm tình ngươi bao năm qua huấn dưỡng ta, hôm nay ta lấy đó để trả hết ân nghĩa. Sao, ta và nó từng kết gia thù sao? Lão phu giữ nó bên cạnh bao năm qua thật quá sơ suất. Đường Kiếm khi nãy Bộ Kinh Vân chém vào tường làm bức vách sụp xuống, thì ra phía sau bức vách này là một căn phòng bí mật. Thằng tiểu tử đó quấy nhiễu trốn thanh tu, không dạy dỗ nó không được. Nói đoạn, người đàn ông cầm chổi lao ra khỏi căn phòng bí mật xuất chiêu nhằm thẳng Bộ Kinh Vân bổ xuống. Ô, quả nhiên không sai, đệ nhất lâu này là nơi tiềm long phục hồ. Cây chổi trong tay đối thủ hơi nhanh như điên, Bộ Kinh Vân né tránh rất khó khăn. Võ công thiệt là cổ quái. Mục đích đã đạt được, Bộ Kinh Vân quay đầu bỏ chạy nhưng quái nhân kia vẫn bám theo không buông. Hùng bang chủ, để ta giúp ông dọn đống rác rưởi của Thiên Hạ hội này. Thiết Tảo Tiên đập chổi xuống nền đá, đá vụn lập tức bay về phía Bộ Kinh Vân. Đừng có lắm chuyện, mau quay lại đây. Bỗng đầu một giọng con nít the thé trong vách tường vọng ra. Tuân lệnh. Bộ Kinh Vân vì muốn đoạt lấy Vô Song kiếm mà tới đâu ngờ tình thế bất ngờ nảy sinh, giờ thì lo tranh thủ đào tẩu. Ngay lúc này ở hai bàn tay Hùng Bá đột nhiên dính chặt, phát ra tiếng vang điếc tai. Tam phân quy nguyên khí cuối cùng cũng luyện thành, mắt Hùng Bá tràn trề sát khí. Bộ Kinh Vân, khi nãy ngươi không giết lão phu, giờ đây lão phu sẽ khiến cho ngươi phải hối hận không kịp, phản đồ nạp mạng đi. Hùng Bá kéo hai lòng bàn tay ra xa, một đạo quang khí chói lóa thoát ra từ hai lòng bàn tay. Trong tiếng thét, thân ảnh Hùng Bá cùng với quang kình khí thế như rời non lấp biển bổ tới Bộ Kinh Vân. Hùng bang chủ cuối cùng cũng luyện thành tam phân quy nguyên khí rồi, xem ra công lực đã tăng lên gấp mấy lần. Chiêu hiểm ác giáng xuống đầu, Bộ Kinh Vân không thể nào tránh được, chỉ còn biết đưa trưởng ra đỡ. Tam phân quy nguyên khí mạnh mẽ vô cùng, Bộ Kinh Vân đâu biết cứ liều đỡ thế là thổ huyết tại chỗ. Phản đồ Bộ Kinh Vân, ta sẽ cho ngươi chết không toàn thây. Trúng trường của Hùng Bá, Bộ Kinh Vân thân hình văng ra xa lộn mấy vòng trên không. Theo Hùng Bá, bao năm mình cứ tưởng là trội hơn cả thầy, nào ngờ hắn còn giữ lại môn tuyệt học này, trong trường lực của nó hình như hàm ẩn chân khí của kiếm khí. Tình thế hiểm ác, Bộ Kinh Vân không thể nấn ná tung người bỏ chạy. Kỳ lạ, tại sao nó lại không chạy ra ngoài mà cứ quanh quẩn bên trong lâu. Bộ Kinh Vân, ta biết ngươi yêu Khổng Từ sâu đậm nhưng lại đem gả nó cho Tần Sương, ngươi có biết là vì sao không? Tất cả đều là âm mưu của lão phu. Hê hê, chính ta đã bảo nó phản thu ngoại tình, cũng chính ta ra lệnh cho nó chiều ngươi. Đừng nói hồ đồ, Khổng Từ đối với ta là thật lòng. Ha ha, lật lòng ư? Khổng Từ làm các sư huynh đệ ngươi bất đồng hồ nghi lẫn nhau, thật là quả kế thâm diệu nhất trong kế hoạch phân tán của lão phu. Hùng Bá, tại sao ngươi hãm hại bọn ta? Các ngươi chỉ là những con cờ trên tay lão phu mà thôi. Ngày nay bá nghiệp vạn thế của ta đã định, giá trị của các ngươi cũng hết, sau cùng toàn bộ đều phải chết. Lời của Hùng Bá như khẳng định lời nói yêu nhất phong của Khổng Từ là thật. Đầu óc của Bộ Kinh Vân như muốn nổ tung, toàn thân run rẩy. Lão thất phu, Hùng Bá danh ma xảo quyệt lấy lời nói làm nhiễu loạn Bộ Kinh Vân, thừa cơ công kích. Chịu chết đi, thế tới nhanh như điện, Bộ Kinh Vân chỉ kịp né tránh. Tam phân thiên hạ trong tam phân thần chỉ. Thế này là kết hợp tinh túy của quyền, trường, cước mà thành nên rất khó phòng ngự, Bộ Kinh Vân cũng không thể chống đỡ. Bộ Kinh Vân từ trên cao lao xuống đã thi triển ngay chiêu thức Vân Hải Ba Đào đánh xuống lưng của Hùng Bá. Hừ, xem đây, đừng quên ta giành bài vân trường của ngươi. Phá chiêu dễ dàng, thân pháp của Hùng Bá di chuyển linh hoạt. Hê hê, trước giờ chỉ truyền cho người 9 phần, hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy 10 phần lợi hại của bài vân trường. Bộ Kinh Vân không tài nào né tránh nổi, ngực bị trúng một trường nặng. Trường thế chuyển sang thế chảo cắm sâu vào đến tận xương. Bộ Kinh Vân bị cơn đau thấu tim gan nhưng tay vẫn cố xoay kém đánh trả. Lưỡi kiếm chém ngang, thế kiếm dồn lui kẻ địch, phá được hiểm chiêu mà Hùng Bá đang đánh tới. Bên trong lâu có tiếng đánh nhau, nhưng đám lâu la chưa có lệnh của trưởng môn nên chỉ biết trơ mắt nhìn, không ai dám bước vào. Ha ha, Kinh Vân ngươi đáng lý phải biết bài vân trường cần phải tụ khí mới có thể phát huy oai lực chứ. Vừa nói, Hùng Bá vừa xúc thế tung ra bài Sơn Đảo Hải đánh thẳng vào người Bộ Kinh Vân. Thức bài Sơn Đảo Hải này phối hợp với tam phân nguyên khí đánh ra thì thân pháp và đường thế đều linh hoạt mạnh mẽ hơn Bộ Kinh Vân gấp trăm lần. Kình lực bùng phát, Bộ Kinh Vân bị văng từ đệ nhất lâu vào trong phòng luyện công. Bài vân trường còn một thức chưa truyền, hôm nay ta phá lệ thi triển ra để cho ngươi chết được nhắm mắt. Thu vân ảm đạm là trường thế, một khi đánh ra thì sức mạnh vượt trội hơn hẳn các chiêu thức khác. Chân khí tỏa ra như có chất kết dính, gom gạch đá lại thành một cột đá rồi đẩy thẳng vào người Bộ Kinh Vân. Hùng Bá thế tấn công dũng mãnh,
Bộ kinh vân vô phương chống đỡ lúc này như cái bị bông để cho Hùng Bá mặc sức giày vò. Hùng Bá mặt đầy sát khí, tay trái đưa lên gia thế của Tam Phân Thần chỉ rồi đẩy công lực vào trong cột đá, đầu chỉ thì hướng đâm vào tim của đối phương. Trong thế ngàn cân treo sợi tóc, Bộ kinh vân chờ kiếm đỡ lấy, vừa may thoát được một đòn chí mạng. Bất Thần Vô Song kiếm phát ra ánh sáng chói mắt, kèm theo kình lực đẩy lui Hùng Bá ra, nhưng Bộ kinh vân cũng bị chấn lực đẩy bật đi xa. Nơi Bộ kinh vân vừa bị đẩy vào là một mật thất, nơi đây đầy những quái nhân đang ẩn thân. Đại ca, tên Bộ kinh vân này cứ quấy rầy chúng ta hoài, đại ca phải dạy dỗ hắn đi. Đồng Hoàng thân hình lắc lư con ngựa gỗ cứ thế di chuyển tới trước. Hắn đã có Hùng Bá thu phục rồi, chúng ta hà tất phải nhọc công. Bộ kinh vân rơi xuống ngay chỗ của một quái nhân thân hình ốm nhách, thoáng nhìn cứ tưởng là một xác chết. Hừ, bọn ta ẩn thế nhiều năm ấy vậy mà ngươi cứ tới làm phiền, ta không thể nhịn thêm được nữa rồi. Thực Vi Tiên nổi giận, toàn thân bỗng phồng căng lên như một quả bóng. Thân hình ông ta đột nhiên thay đổi rồi thừa thế tung trường. Bộ kinh vân tuy hoang mang nhưng bộ pháp chưa loạn lách người tránh được. Ý, trong tay tiểu tử đó không phải là Vô Song kiếm sao? Người vừa nói là Cẩu Vương. Lão phu hôm nay phải thanh lý môn hộ, làm phiền các vị đừng quấy rầy. Thấy Hùng Bá lao lên quỷ ảnh liền nói: Thực Vi Tiên, tôi biết ông ngứa nghề nhưng chúng ta ẩn thể bấy nhiêu năm rồi, không nên can dự. Đám quái nhân này võ công thâm sâu khó lường, rốt cuộc bọn chúng là ai? Trong lúc Bộ kinh vân còn đang nghi hoặc suy đoán thì Hùng Bá đã từ trên cao bổ nhào xuống. Tam phân quy nguyên khí lập tức bao vây chặt lấy toàn thân Bộ kinh vân. Ý của Hùng Bá là thề phải giết cho bằng được Bộ kinh vân. Thần công của lão thất phu này đã đạt thành, hôm nay không thể thắng nữa rồi. Nguy cơ trước mắt, Bộ kinh vân vì muốn tìm đường thoát thân vội đánh ra thức thứ 8 của Thánh Linh kiếm pháp. Đây là Thánh Linh kiếm pháp. Thánh Linh kiếm pháp đánh ra ai lấy có mặt đều kinh hãi. Thực Vi Tiên tâm thần hoảng sợ, thân hình teo nhỏ lại như cũ, còn ác long xăm trước ngực bỗng chốc biến thành con rắn bé xíu. Ôi, Thánh Linh kiếm pháp! Đám quái nhân thoáng thấy Thánh Linh kiếm pháp thì cuống cuồng chạy mất. Trong trận đấu với kiếm thánh, Hùng Bá đã từng bị Thánh Linh kiếm pháp làm trọng thương nên trong lòng chợt hơi do dự, nên bị Bộ kinh vân thừa cơ đánh trúng một chiêu vào vai. Bộ kinh vân từ khi có được kiếm phổ của 22 thức kiếm đã ngấm ngầm khổ luyện, tuy chưa hoàn thành nhưng có thể làm bị thương Hùng Bá thì quả là điều bất ngờ. Nắm lấy cơ hội, Bộ kinh vân dùng tiếp bài Vân Trường là chiêu bài Sơn Đảo Hải đánh tới. Hùng Bá bị kiếm đâm trúng không kịp để phòng ngực lại trúng thêm một trường. Bộ kinh vân nhân lúc đó tung người bỏ chạy. Trong hai người Phong Vân thì Nhiếp Phong làm Hùng Bá nghi kỵ nhất, còn Bộ kinh vân thì Hùng Bá tin rằng có thể hiểu anh ta như lòng bàn tay. Không ngờ cuộc chiến hôm nay mới biết cả Bộ kinh vân cũng không thể đo lường. Bị đối phương dùng chính bài Vân Trường do mình truyền dạy đánh thọ thương, Hùng Bá bực bội không thể tả. Phản đồ, ngươi chạy không thoát được đâu. Hùng Bá thân pháp nhanh lẹ tung người theo đến đệ nhất điện thì không thấy bóng của Bộ kinh vân đâu nữa. Có vết máu, nó đã trở lại trong đường rồi. Bộ kinh vân đã chạy trốn vào thư phòng của Hùng Bá. Bên ngoài có cả rừng hộ vệ không tiện xuất đầu lộ diện, duy chỉ còn có cách bỏ trốn bằng mật đạo. Bộ kinh vân vừa vào mật đạo đã nghe thấy mùi lạ dưới chân thì ẩm ướt, thì ra đó là dầu hắc. Rồi từ đằng xa một bóng người xuất hiện, người đó là Dương Chân, phó đường chủ của Thần Phong Đường. Chỉ cần Dương Chân ném cây đuốc xuống thì nơi này sẽ trở thành lò thiêu. Hùng Bá lần theo dấu máu đã đuổi theo tới nơi. Nó biết mật đạo của mình, thảo nào nó tới được đệ nhất lâu mà không ai hay biết. Hùng Bá rõ ràng rất dè chừng Bộ kinh vân nên không dám khinh suất. Ông ta vận khí đan điền phóng lực ra, đầu ngón tay chỉ lực lập tức phá vỡ cửa vào mật đạo. Cửa mật đạo vừa bị bật ra thì bỗng đâu một quả cầu lửa từ trong mật đạo phóng ra. Khá lắm, sắp đặt rất chu đáo, quả nhiên là không đơn giản. Bên trong mật đạo lửa táp phừng phừng chặn đường truy kích của Hùng Bá. Bước được vài bước Bộ kinh vân ngã quỵ xuống. Thì ra khi nãy tam phân quy nguyên khí làm trọng thương, nhưng Bộ kinh vân vẫn cố chịu đựng, máu tươi lúc này bắt đầu chảy ra từ vết thương. Bộ đường chủ, Hùng bang chủ sau khi phát hiện chúng ta biết mật đạo này ắt sẽ cho đánh sập đại điện, chúng ta mau chóng rời khỏi đây thôi. Được, vậy ông mau nói cho ta biết ai đã phái ông tới đây. Xin lỗi, chưa có lệnh, ta tuyệt đối không tiết lộ là do ai phái tới. Mật đạo này không bao lâu nữa sẽ sụp xuống, nấn ná không đi sẽ gặp nguy hiểm khó lường. Đừng có mà đánh trống lảng nữa, mau nói người đó là ai, nếu không đừng trách ta vô tình. Ông muốn giết thì cứ giết đi, Dương Chân này quyết không tiết lộ thân phận người đó. Bây giờ mà còn chần chừ thì cả ông và tôi sẽ chôn thây nơi này. Đừng ép ông ta nữa, người đó là ta. Bộ kinh vân đang tra hỏi Dương Chân thì có tiếng nói. Hả, là ngươi sao? Lại nói về Hùng Bá để Bộ kinh vân chạy thoát thì bực tức vô cùng, ra một quyền đánh vào cây cột đá. Mật đạo vốn có thể lan đi khắp mọi ngõ ngách trong thiên hạ hội. Mật đạo vốn chỉ có một mình Hùng Bá biết dùng để thoát hiểm khi có chuyện xảy ra. Không ngờ nó lại bị Bộ kinh vân phát hiện, lấy đó làm lối nên ám sát Hùng Bá. Chính vì thế ông ta quyết phải hủy bỏ nó.
Trong thoáng chốc cả tòa kiến trúc đã đổ ập xuống, bọn cảnh vệ bên ngoài hoảng hốt không biết chuyện gì đang xảy ra, nhìn thấy cơ đồ bao năm nay phải hủy đi Hùng Bá cũng không khỏi thất thần. Nhiếp Phong. Từ sau khi được Khổng Tử xả thân tương cứu, Nhiếp Phong cảm thấy khó lòng tiếp tục đối mặt với hai vị sư huynh, thế là anh ta rời bỏ Thiên Hạ Hội đến thôn Phụng Khê mai danh ẩn tích sống những ngày bình đạm. Thôn Phụng Khê là nơi heo hút dân sinh bần khổ, Nhiếp Phong tính tình hòa đồng giống như một cơn gió thổi phớt qua mỗi người trong thôn. Tiểu Mã ca về rồi. Nhiếp Phong mưu sinh bằng nghề săn bắn, do khinh công tài giỏi nên thu hoạch rất đặng không ai nhiều bằng. Tính cách Nhiếp Phong chất phác hay giúp người nên người trong thôn ai cũng cảm mến. Tiểu Trung, coi nè gà rừng mà đệ muốn bắt đây. Hay quá Tiểu Mã ca, cảm ơn huynh. Hi hi, con gà rừng nè, đẹp quá nhưng trông nó có vẻ giống gà nhà nhỉ. Bậy, đuôi nó dài hơn nè. Tiểu Mã, tối nay tôi có nấu một ít canh, lát nữa cậu nhớ qua uống nha. Vậy tôi không khách sáo đâu, tôi về nhà một chút lát nữa sẽ qua ngay. Lúc này một con chim ưng lượn qua bầu trời, Nhiếp Phong ngẩng đầu nhìn lên, lòng dâng lên một nỗi xót xa ngậm ngùi. Từ sau khi rời khỏi Thiên Hạ Hội, mộng mà Nhiếp Phong bao năm thường xuyên thông tin qua lại cũng bắt tin làm anh ta mong nhớ. Các anh đi bốn phía tuần tra đừng để kẻ lạ vào thôn. Rõ. Hey, cậu nhỏ khỏe không? Kẻ có dung mạo quái dị chính là Văn Sửu Sửu, người trước kia được Tần Sương tha mạng. Tại sao y lại xuất hiện ở thôn Phụng Khê này? Đừng có sợ, nhưng đừng có cho ai biết ta ở đây. Tiểu Mã, cậu cứ đem thú rừng cực khổ săn được cho lão mãi, lão biết ơn cậu nhiều lắm. Lão bá có gì đâu, cháu săn được nhiều mà. Cậu tốt bụng quá, ông trời sẽ phù hộ cho cậu luôn bình an. Nhiếp Phong từ nhỏ đã nương thân nơi Thiên Hạ Hội, suốt ngày chỉ biết chém giết tranh quyền đoạt lợi, giờ đây có thể xem như là chốt bỏ gông cùng sống những ngày tháng êm đềm. Này Tiểu Mã, có hai vị bằng hữu đang đợi cậu trong nhà đó. Ẩn cư bấy lâu nay bỗng có người tới thăm khiến Nhiếp Phong lòng đầy nghi vấn. Hai người đang đợi trong nhà lại chính là kẻ thù của Nhiếp Phong, Độc Cô Minh và Thích Võ Tôn. To be continued.